Đây là chiếc F-18 Hornet Đại Hoàng Phong, tiêm kích hạm chủ lực hiện nay của Hải quân Hoa Kỳ và cũng là đại diện tiêu biểu cho dòng máy bay chiến đấu đa nhiệm. Ngay từ tên gọi có thể nhận thấy, chữ F trong F trên A-18 đại diện cho khả năng thực hiện các nhiệm vụ thông thường của máy bay tiêm kích Fighter, còn chữ A đại diện cho khả năng đóng vai trò như một máy bay cường kích Attack. Ở đây, chúng ta sẽ gọi tắt là F-18. Trước khi F-18 đi vào phục vụ, trên các tàu sân bay của Mỹ có thể nói là trăm hoa đua nở. Tiêm kích thì có F-4 Phantom, bóng ma, F-14 Tomcat, mèo đực. Cường kích thì có A-4 Skyhawk, thiên ưng, A-6 Intruder, kẻ xâm nhập và A-7 Corsair, hải tặc. Còn máy bay tác chiến điện tử thì có EA-6B Prowler, kẻ lang thang. Nhưng sau khi F-18 đi vào hoạt động, nó có thể nói là đã một tay loại bỏ những thế hệ tiền bối này. Từ không chiến, tấn công mặt đất, chống hạm, trinh sát cho đến tác chiến điện tử, F-18 đều làm được tất cả. Chỉ một chiếc máy bay cũng có thể đảm nhận hoàn hảo mọi vai trò. Đặc tính đa năng vượt trội này của F-18 khiến Hải quân Mỹ vô cùng ưng ý. Đến mức bước sang thế kỷ 21, trên các tàu sân bay Mỹ, ngoại trừ trực thăng và máy bay cảnh báo sớm, về cơ bản đều bị thống trị bởi các phiên bản khác nhau của F-18. Lực lượng chủ lực tuyệt đối hiện nay là F trên A-18E F Super Hornet, siêu đại Hoàng Phong, được trang bị hai động cơ phản lực cánh quạt Turbofan F414 do General Electric sản xuất. Mỗi động cơ có thể cung cấp lực đẩy tối đa 10 tấn, giúp trọng lượng cất cánh tối đa của F-18E F đạt tới 29,93 tấn, tốc độ bay tối đa 1,8 Mach. Trong điều kiện mang theo 2 thùng nhiên liệu phụ, bán kính tác chiến rơi vào khoảng 850 km. Nhìn chung, các thông số kỹ thuật khá đồng đều và cân bằng. Dựa trên nền tảng đó, Boeing đã chế tạo ra phiên bản tác chiến điện tử EA-18G Growler, kẻ gầm gừ, chuyên dùng để thực hiện các nhiệm vụ gây nhiễu điện tử. Tại Mỹ, F-18 là một mẫu máy bay thuần hải quân, chỉ được Hải quân và Thủy quân lục chiến Mỹ sử dụng. Nhưng ở các quốc gia khác, F-18 lại là lực lượng chủ lực đích thực của không quân. Trong lực lượng không quân của 7 quốc gia như Canada, Phần Lan, Tây Ban Nha, F-18 đều là lực lượng nòng cốt. Ngay cả trong bối cảnh F-35 đang được sản xuất quy mô lớn như hiện nay, 90% các phi đoàn trên tàu sân bay Mỹ vẫn do F-18 nắm giữ vững chắc. Vậy mẫu máy bay ra đời từ những năm 80 của thế kỷ trước, được đông đảo người hâm mộ quân sự gọi đùa là bọ nhựa, Plastic Bug này, rốt cuộc có những điểm độc đáo nào giúp nó bán chạy trên toàn cầu, đánh bại F-14 để thống nhất Giang Sơn máy bay tiêm kích hạm? Chào mừng đến với Beam and Mer Military, kênh tập trung đánh giá trang bị quân sự các nước. Hôm nay, chúng ta hãy cùng nói về hình mẫu của chiến đấu cơ đa nhiệm F-18 Hornet. Năm 1965, trong chiến tranh Việt Nam, quân đội Bắc Việt đã phát động những cuộc tiến công mãnh liệt vào các trận địa của quân Mỹ. Tổng thống Johnson đã chuẩn bị sẵn sàng cho việc leo thang chiến tranh. Không quân Hoa Kỳ đã phái một lượng lớn máy bay tiêm kích phản lực đến với hy vọng có thể nhanh chóng tiêu diệt sinh lực của không quân Việt Nam. Nhưng khi đến Việt Nam, họ đã phải sững sờ. Máy bay của quân đội Mỹ đa số là tiêm kích hạng nặng, tốc độ cao, được thiết kế chuyên biệt để đánh chặn máy bay ném bom của Liên Xô. Xét về độ cơ động và tính linh hoạt, chúng hoàn toàn không thể sánh kịp với những chiếc MiG nhỏ gọn và nhanh nhẹn của Bắc Việt. Thêm vào đó, dòng máy bay chủ lực F-4 của Mỹ ban đầu không được trang bị pháo cơ chiến. Điều này khiến tỷ lệ trao đổi mạng trong không chiến mà quân Mỹ vốn luôn tự hào đã tụt dốc thê thảm xuống gần mức 1 đối 1. Chỉ tính riêng trong năm 1968, đã có 22 chiếc máy bay của không quân Mỹ bị bắn hạ. Trong suốt thời kỳ chiến tranh Việt Nam, quân đội Mỹ chỉ xuất hiện 2 phi công đạt đẳng cấp Ách, trong khi Bắc Việt có tới 16 người. Thực trạng này khiến giới chức cấp cao của quân đội Mỹ vô cùng lo lắng. Họ vậy mà lại đánh mất đi ưu thế trong các cuộc không chiến quần vòng, dogfight. Thêm vào đó, sự xuất hiện bất ngờ của siêu tiêm kích MiG-25 từ Liên Xô càng khiến kế hoạch nâng cấp máy bay chiến đấu trở nên cấp bách hơn bao giờ hết. Thế là Hải quân Mỹ đã đi trước một bước khi tung ra mẫu MiG F-14 với thiết kế cánh cụp cánh xòe. Không quân Mỹ cũng bám sát theo sau. Đến năm 1972, họ cho ra mắt tiêm kích F-15 Eagle đại bảng. Nhưng không phải ai cũng cho rằng F-15 là lựa chọn tối ưu nhất. F-15 ban đầu được chế tạo với mục tiêu tối thượng là không chiến, không đối không,
nhưng trong các lần cải tiến sau đó, nó đã đi lệch khỏi dự định ban đầu. Không quân Mỹ càng nâng cấp thì F-15 càng phình to, nặng hơn nguyên mẫu tới hơn 5 tấn. Chưa kể chi phí chế tạo F-15 vô cùng đắt đỏ, chạm mức 15 triệu đô la một chiếc vào những năm 70. Không quân Mỹ cần trang bị một số lượng đủ lớn tiêm kích chiếm ưu thế trên không để đối phó với MiG, nhưng rõ ràng là họ không đủ tiền để mua quá nhiều F-15. Trùng hợp thay, Hải quân Mỹ cũng có chung nỗi lo ngại. F-14 Tomcat mèo đực, mạnh thì có mạnh, ngầu thì có ngầu, nhưng đơn giá của nó có thể nói là kẻ 8 lạng, người nửa cân so với F-15. Do đó, gần như cùng lúc, cả Hải quân và Không quân Mỹ đều bắt đầu tìm kiếm những mẫu chiến đấu cơ rẻ hơn và có tỷ lệ hiệu năng trên giá thành P/P cao hơn. Không quân Mỹ lại một lần nữa đi đầu. Đại tá không quân John Boyd đã dẫn dắt một nhóm có tên là F-Fighter Mafia tiêm kích, quyết tâm tạo ra một chiếc chiến đấu cơ cận chiến tối thượng, nhưng kích thước và giá thành chỉ bằng một nửa so với F-15. Tuy nhiên, để thiết kế ra một mẫu tiêm kích hạng nhẹ làm hài lòng không quân Mỹ là điều không hề dễ dàng. Suy cho cùng, tư duy chế tạo máy bay trước đây của họ luôn là càng to càng tốt. Sau một loạt các nỗ lực thuyết phục, vào năm 1971, Bộ Quốc phòng cuối cùng cũng thông qua kế hoạch này. Một năm sau, Lầu Năm Góc bắt đầu công tác đấu thầu. Trong số thiết kế do 5 công ty đệ trình, Không quân Mỹ cuối cùng đã chọn lọc ra 2 phương án, EF-16 do General Dynamics thiết kế và EF-17 do Northrop thiết kế. Họ đã đặt hàng mỗi công ty chế tạo máy bay mẫu để bay thử và so sánh hiệu năng. Trên giấy tờ, EF-17 nhỉnh hơn một chút, nó có nhiều diện tích cánh điều khiển hơn và tỷ lệ lực đẩy trên trọng lượng cũng cao hơn. Nhưng hiệu năng của máy bay chưa bao giờ chỉ được quyết định bởi những con số trên giấy tờ. Cả hai chiếc máy bay đều được thử nghiệm tới mức giới hạn và chỉ có một chiếc có thể giành chiến thắng. Cuối cùng, Không quân Mỹ đã chọn EF-16 vì sự nhỏ gọn và linh hoạt hơn. Đúng như tên gọi, chiếc máy bay này chính là tiền thân của F-16 sau này. Vậy là Không quân Mỹ đã tìm ra giải pháp giá rẻ cho mình, nhưng bên phía Hải quân Mỹ vẫn chưa có tiến triển gì. Để cắt giảm ngân sách hơn nữa, Quốc hội đã yêu cầu Hải quân Mỹ không được mở thầu riêng nữa mà hãy cứ theo sau Không quân để hưởng sái những gì đã có sẵn. Vì vậy, họ cũng bắt đầu thẩm định 2 mẫu máy bay này. Mặc dù EF-16 đã giành chiến thắng trong cuộc đấu thầu của Không quân, nhưng Hải quân Mỹ nghi ngờ rằng loại máy bay chỉ có một động cơ và bộ càng đáp hẹp này không thể đáp ứng tốt các yêu cầu vận hành khắc nghiệt trên tàu sân bay. Ngược lại, họ ưu ái chiếc EF-17 2 động cơ hơn. Cấu hình động cơ đôi phù hợp hơn nhiều cho các chiến dịch trên biển. Ngay cả khi một động cơ bị hỏng, động cơ còn lại vẫn đủ sức giúp máy bay lết về tàu sân bay. Vào ngày 2 tháng 5 năm 1975, Hải quân Mỹ tuyên bố lựa chọn EF-17 làm mẫu tiêm kích hạm thế hệ tiếp theo của mình. Để chế tạo ra một chiếc máy bay phù hợp hơn với các điều kiện khắc nghiệt trên tàu sân bay, hãng Northrop đã tìm đến McDonnell Douglas để hợp tác, cùng nhau hoàn thiện thiết kế của chiếc máy bay này. Họ đã gia cố độ cứng của thân máy bay, hệ thống càng đáp và móc hãm đà, tail hook, bổ sung cơ chế cánh gập và tăng dung tích thùng nhiên liệu. Ban đầu, Hải quân Mỹ dự kiến mua sắm 3 phiên bản máy bay khác nhau: phiên bản tiêm kích F-18, phiên bản cường kích A-18 và phiên bản 2 chỗ ngồi TF-18. Tuy nhiên, sau khi thiết kế lại hệ thống điện tử hàng không, bổ sung các màn hình hiển thị đa năng và tinh chỉnh lại các giá treo vũ khí, Hải quân Mỹ nhận ra rằng chỉ một khung thân máy bay này cũng đã đủ sức đảm nhận cùng lúc nhiều vai trò. Vì vậy, họ quyết định hợp nhất chương trình F-18 và A-18 lại với nhau và đổi tên nó thành F/A-18. Chiếc F/A-18 đầu tiên đã thực hiện thành công chuyến bay thử nghiệm vào năm 1978. Sau đó, nó nhanh chóng bước vào giai đoạn sản xuất hàng loạt, thay thế trên diện rộng các phi đội F-4 Phantom, Bóng Ma và A-7 Corsair, hải tặc đá cũ. Vậy là chúng ta đã tìm hiểu xong về nguồn gốc ra đời. Tiếp theo, hãy cùng đi sâu vào những chi tiết thiết kế cụ thể của F-18. F-18 là mẫu chiến đấu cơ đầu tiên của Hải quân Hoa Kỳ, sử dụng hệ thống điều khiển bay Fly-by-wire, bay bằng dây dẫn, kỹ thuật số.
Mọi bề mặt điều khiển, cánh tả, cánh bánh lái trên máy bay đều được kết nối với hệ thống máy tính trên khoang. Phi công sẽ truyền lệnh cho máy tính và máy tính sẽ hoàn tất việc điều khiển một cách chuẩn xác. So với hệ thống fly-by-wire tín hiệu analog tương tự được sử dụng trên F-14, nhờ dùng tín hiệu kỹ thuật số, hệ thống của F-18 có độ chính xác cao hơn, có thể xử lý các tình huống bay phức tạp hơn và khả năng chống nhiễu cũng mạnh mẽ hơn hẳn. Để thực hiện được các thuộc tính đa nhiệm, F-18 là một trong những mẫu máy bay đầu tiên được trang bị màn hình hiển thị đa năng MFD. Tay của phi công không cần rời khỏi cần lái mà vẫn có thể chuyển đổi qua lại giữa các chế độ tấn công khác nhau, giúp việc thao tác trở nên vô cùng đơn giản và thuận tiện. Về mặt vũ khí, F-18 có tổng cộng 9 giá treo, 2 giá treo ở chóp cánh, 4 giá treo dưới cánh, 2 giá treo bên hông thân gần cửa hút gió và 1 giá treo ở đường tâm bụng máy bay. Chúng có thể mang theo hỗn hợp các loại vũ khí không đối không, không đối đất, cũng như thùng nhiên liệu phụ. Về thiết kế cơ động, đặc điểm nổi bật nhất của F-18 chính là phần diềm trước gốc cánh Leading Edge Root Extensions, LERX. Khi bay ở tốc độ cao, các dòng xoáy không khí do phần diềm cánh này tạo ra có thể làm tăng lực nâng cho cánh chính, đồng thời tăng cường đáng kể tính cơ động của máy bay. Điều này cho phép F-18 thực hiện các thao tác cơ động phức tạp, chịu lực G cao và có góc tấn Angle of Attack lớn. Về việc lựa chọn vật liệu thân máy bay, F-18 sử dụng một lượng lớn vật liệu composite và giảm thiểu tối đa số lượng bộ phận cấu thành, ít hơn khoảng 50% so với F-14. Điều này đồng nghĩa với việc nó dễ dàng bảo dưỡng và có độ tin cậy cao hơn khi vận hành. Đặc biệt là khi so sánh với F-14, thời gian bảo dưỡng trung bình của F-18 chưa bằng 1/3 so với F-14, trong khi tần suất xuất kích trung bình lại cao gấp đôi. Động cơ F404 của hãng General Electric được trang bị trên máy bay cũng mang tính đột phá. Mặc dù thông số hiệu suất không tính là quá xuất sắc, nhưng nó lại vượt trội ở độ tin cậy, tính dễ bảo trì và sự ổn định. Động cơ F404 chỉ có 10 điểm kết nối với thân máy bay và có thể thay thế mà không cần đến thiết bị chuyên dụng. Một nhóm kỹ thuật gồm 4 người có thể tháo dỡ động cơ chỉ trong vòng 20 phút. Trong không gian chật chội giữa nhà chứa của tàu sân bay, những đặc tính này không nghi ngờ gì đã làm tăng đáng kể ưu thế của F-18, biến nó trở thành một mẫu tiêm kích hạm vô cùng xuất sắc. Các thông số trên giấy tờ thì rất ấn tượng, nhưng bài kiểm tra tốt nhất cho một loại vũ khí không gì khác ngoài một trận thực chiến đẫm máu. Trong thời kỳ chiến tranh vùng vịnh Gulf War, vào tháng 1 năm 1991, Hải quân và Thủy quân lục chiến Mỹ đã triển khai tổng cộng hơn 200 chiếc F-18 tới khu vực Trung Đông. Những chiếc máy bay này chịu trách nhiệm chính trong việc tấn công hệ thống phòng không của Iraq, tiêu biểu như các trạm radar hay trận địa phóng tên lửa SAM. Vào ngày 17 tháng 1, ngày đầu tiên của chiến dịch bão táp sa mạc Operation Desert Storm, 4 chiếc F-18 đã cất cánh từ tàu sân bay USS Saratoga, mỗi chiếc mang theo 4 quả bom Mk-84, loại bom đa dụng nặng 2.000 pound. Nhiệm vụ của họ là xóa sổ một sân bay nằm sâu trong lãnh thổ Iraq, đảm bảo không quân Iraq không thể cho máy bay cất cánh, từ đó tạo ra một môi trường tác chiến an toàn cho các máy bay của liên quân bay ngay phía sau. 4 chiếc F-18 bay theo đội hình khép kín, xé toạc bầu trời nóng rực trên bầu trời vịnh Ba Tư, tiến nhanh về phía vùng nội địa Iraq với tốc độ cao. Đột nhiên, từ trong bộ đàm vang lên giọng nói từ một chiếc máy bay cảnh báo sớm E-2 Hawkeye. Họ, phi hành đoàn E-2, thông báo cho các phi quan F-18 rằng những chiếc MiG-21 của Iraq đang tiếp cận nhanh chóng với tốc độ siêu âm, khoảng cách chưa đầy 25 km. Thời gian để các phi công phản ứng là cực kỳ ít ỏi. Một nhiệm vụ tấn công mặt đất nhanh chóng biến thành cuộc không chiến quần vòng. May mắn thay, F-18 được thiết kế chuyên biệt cho chính sự linh hoạt này. Do khoảng cách với máy bay địch rất gần, phi công Fox đã chọn tên lửa Sidewinder, rắn đuôi chuống, dẫn đường bằng hồng ngoại, có tính cơ động hơn. Anh nhanh chóng khóa mục tiêu và phóng tên lửa.
Nhưng điều anh không ngờ tới là quả tên lửa sau khi phóng ra lại không để lại vệt khói. Điều này có nghĩa là khả năng cao đó là một quả đạn xịt. Tuy nhiên, Fox không hề hoảng loạn. Anh lập tức chuyển đổi vũ khí, bồi thêm một quả tên lửa Sparrow, chim sẻ, dẫn đường bằng radar. Điều thú vị là, ngay sau khi anh vừa ấn nút phóng, một tiếng nổ lớn vang lên từ không trung phía xa. Quả tên lửa Sidewinder đã hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ và quả Sparrow bám theo ngay sau đó. Cả hai quả tên lửa đã xé toạc chiếc MiG-21 thành từng mảnh. Một lát sau, chiếc MiG-21 còn lại cũng bị phi công số 2, Liều Chi, Wingman của Fox bắn hạ. Từ lúc hai chiếc máy bay địch xuất hiện trên màn hình của máy bay cảnh báo sớm E2 cho đến khi chúng bị bắn hạ, tổng thời gian trôi qua chưa tới 40 giây. Cuộc khủng hoảng trên không này đã được hóa giải một cách hoàn hảo. Đây là cuộc đối đầu trên không đầu tiên của F-18 và không còn nghi ngờ gì nữa, nó đã nộp một bài thi đạt điểm tối đa. Sau đó, biên đội F-18 thuận lợi bay đến không phận mục tiêu, trút bom và phá hủy hoàn toàn sân bay này. Trong suốt thời kỳ chiến tranh vùng vịnh, F-18 đã thực hiện hơn 4.500 lượt xuất kích, đảm nhận một lượng lớn các nhiệm vụ áp chế phòng không, tấn công mặt đất và hộ tống. Đáng chú ý là có một chiếc F-18 dù bị trúng đạn ở cả hai động cơ nhưng vẫn tiếp tục bay hơn 200 km và trở về căn cứ an toàn, chứng minh đầy đủ khả năng sống sót đáng gờm của F-18. Chiếc máy bay này đã được sửa chữa và khôi phục khả năng bay chỉ trong vài ngày. Màn trình diễn xuất sắc của F-18 trong chiến tranh vùng vịnh đã thu hút sự chú ý cao độ của cộng đồng quốc tế. Nhiều quốc gia mong muốn mua loại máy phi đa chức năng, đa nhiệm này để hoàn thành công cuộc hiện đại hóa lực lượng không quân của họ. Nhờ vậy, F-18 đã tiến ra thị trường quốc tế thành công, bán được hơn 100 chiếc chỉ trong một đợt. Giống như chiếc F-18 đa nhiệm xuất sắc trên chiến trường, đôi mắt của bạn cũng cần một trang bị linh hoạt không kém. Đó chính là kính mắt đổi màu thông minh thế hệ mới. Thay vì lình kỉnh nhiều loại kính, đây là vũ khí 2 trong 1 hoàn hảo dành cho bạn. Trong nhà, trong kính trong suốt, tích hợp mang lọc ánh sáng xanh giúp dịu mắt khi nhìn màn hình. Ngoài trời, tự động chuyển màu râm cực ngầu chỉ trong vài giây khi gặp tia UV. Gọng kính làm từ titanium siêu nhẹ, bền bỉ như vật liệu hàng không, cho phép bạn thoải mái tác chiến cả ngày dài. Trang bị ngay món vũ khí bảo vệ thị lực này với mức giá chưa bằng một chầu lẩu. Link chốt đơn mình đã ghim ngay dưới phần bình luận nhé. Quay trở lại chủ đề chính, thời gian bước sang những năm cuối thập niên 90. Cùng với sự ra cỗi dần của các phi đội F-14 và A-6, Hải quân Mỹ chuẩn bị mua sắm thêm nhiều F-18 để thay thế chúng. Để đáp ứng những yêu cầu tác chiến mới, Boeing đã tung ra phiên bản F/A-18E F Super Hornet, siêu đại hoàng phong. Mặc dù vẫn dùng lại hệ thống tên gọi cũ, nhưng Super Hornet về cơ bản đã được coi là một mẫu chiến đối cơ hoàn toàn mới. Trong nội bộ Hải quân Mỹ, các phi công gọi chiếc máy bay này là Rhino, tê giác để tránh nhầm lẫn với thế hệ trước. Có thể hiểu đơn giản, đây là phiên bản nâng cấp toàn diện của dòng Hornet với các thông số vượt trội. Kích thước và trọng lượng. Thân máy bay được kéo dài thêm 1,2 m, diện tích cánh tăng 23% và có thêm 2 giá treo vũ khí dưới cánh, nâng tổng số lên 11 giá treo. Thể tích tổng thể của máy bay tăng 20%, trọng lượng rỗng tăng 4,1 tấn. Động cơ và hiệu suất. Máy bay được trang bị giải động cơ F414 hoàn toàn mới, giúp lực đẩy tăng 24%. Trọng lượng cất cánh tối đa được tăng thêm 6,4 tấn và tầm bay cũng được mở rộng thêm 41%. Nhận diện ngoại hình. Nhìn từ bên ngoài, điểm khác biệt lớn nhất chính là thiết kế cửa hút gió. Nó đã được thay đổi từ hình bầu dục sang hình chữ nhật với diện tích lớn hơn nhằm tăng cường lượng không khí nạp vào cho động cơ. Bên cạnh đó, máy bay còn được nâng cấp mạnh mẽ về nhiều mặt như hệ thống điện tử hàng không, hệ thống điều khiển bay và kho vũ khí trang bị. Chiếc Super Hornet đầu tiên chính thức đi vào phục vụ năm 1999 và kể từ đó luôn hoạt động tích cực trên tuyến đầu của Hải quân Mỹ. Năm 2006, trên nền tảng của chiếc Super Hornet, Boeing đã chế tạo ra phiên bản tác chiến điện tử mang tên
EA-18G Growler, kẻ gầm gừ. Nhìn từ bên ngoài, điểm khác biệt lớn nhất của Growler nằm ở phần chóp cánh, wingtips. So với Super Hornet, nó có thêm một cụm thiết bị nhô ra, trông giống như một chiếc lang nha bổng hay chùy gai. Bên trong thiết bị này chứa các bộ thu sóng radar, với công dụng chính là dò tìm tín hiệu radar từ các hệ thống tên lửa đất đối không của đối phương. Sau khi bắt được tín hiệu, thiết bị sẽ truyền dữ liệu liên quan đến máy tính trên khoang, từ đó phân loại tín hiệu và đánh giá xem nó có cấu thành mối đe dọa hay không. Nếu xác định là có mối đe dọa, Growler sẽ kích hoạt các bệ, pod gây nhiễu. Mỗi chiếc Growler có thể mang theo tối đa 3 bệ gây nhiễu, một bệ ở đường tâm bụng máy bay và 2 bệ treo dưới 2 cánh. Các bệ này sẽ phát ra nhiễu sóng điện tử, electronic noise, để áp chế radar của quân địch. Qua đó, thiết lập một vùng không phận an toàn cho các lực lượng không quân đồng minh. Một điểm rất đáng nhắc đến là nhờ kế thừa nền tảng xuất sắc của chiến đấu cơ F-18, Growler không chỉ đơn thuần là một chiếc máy bay tác chiến điện tử. Nó còn có khả năng mang theo tên lửa chống bức xạ tốc độ cao HARM, AGM-88 HARM, giúp nó có thể vạch mặt và trực tiếp tiêu diệt hệ thống phòng không của địch ngay trong lúc đang tiến hành áp chế. Tất nhiên, tất cả những thông số này mới chỉ là lý thuyết trên giấy. Liệu cỗ máy này có thực sự phát huy tác dụng hay không thì vẫn cần phải chờ sự kiểm chứng khốc liệt từ thực chiến. Năm 2011, tại Benghazi, Libya, cuộc nội chiến khốc liệt đã chính thức bùng nổ. Chế độ độc tài của Muammar Gaddafi vô cùng tàn bạo, nhưng ông ta không hề cho thấy bất kỳ ý định nào muốn từ bỏ quyền lực. Bước sang tháng 2, tình hình tiếp tục leo thang căng thẳng. Lực lượng của Gaddafi thậm chí còn tiến hành các cuộc không kích nhắm vào những người dân đang tháo chạy, gây ra thương vong quy mô lớn cho dân thường. Sự tàn nhẫn này đã vượt quá giới hạn cam chịu và dung túng của cộng đồng quốc tế. Cộng đồng quốc tế sẽ buộc họ phải gánh chịu hậu quả, và bản nghị quyết này sẽ được thực thi thông qua hành động quân sự. Tháng 3 năm 2011, quân đội Mỹ bắt đầu thực hiện chiến dịch Bình minh Odyssey, Operation Odyssey Dawn. Mục đích chính của chiến dịch này là thiết lập vùng cấm bay trên không phận Libya, ngăn chặn lực lượng của Gaddafi không kích các nhóm vũ trang chống chính phủ. Hải quân Mỹ đã triển khai hàng chục máy bay trong chiến dịch này, trong đó bao gồm cả máy bay tác chiến điện tử EA-18G Growler, kẻ gầm gừ. Ngày 18 tháng 3, khi hai chiếc Growler đang tuần tra gần đường bờ biển Libya, từ trong bộ đàm vang lên giọng nói của lực lượng đồng minh. Thông tin tình báo cho thấy có thể có một trận địa tên lửa đất đối không SAM ở khu vực lân cận, cần Growler lập tức bay đến hỗ trợ. Một lát sau, Growler đến khu vực mục tiêu. Không phận xung quanh lúc này rất chật chội, dày đặc máy bay của liên quân. Không ai muốn mạo hiểm bản thân, tất cả đều đang chờ Growler đến dọn đường. Vì vậy, hai chiếc Growler lập tức bắt đầu nhận diện tín hiệu radar. Cách thức nhận diện cụ thể là thông tin tuyệt mật, nhưng có thể hiểu đơn giản là Growler có thể nhìn thấy hầu hết các dải tín hiệu điện tử, nhưng sĩ quan tác chiến điện tử Electronic Warfare Officer EWO ngồi ở ghế sau sẽ chịu trách nhiệm phân biệt các loại nhiễu và lọc ra những tín hiệu thực sự là mối đe dọa. Đây không phải là một nhiệm vụ đơn giản, bởi vì sẽ có một lượng lớn thông tin gây nhiễu trà trộn vào, chẳng hạn như tín hiệu radio, tín hiệu truyền hình, radar tàu biển, vân vân. Rất suôn sẻ, Growler đã khóa thành công tín hiệu radar của tên lửa đất đối không và phóng tên lửa chống bức xạ HARM để tiêu diệt nó. Không còn mối đe dọa từ mặt đất, các máy bay liên quân khác có thể an toàn thực hiện các nhiệm vụ tấn công mặt đất. Đây là trải nghiệm thực chiến đầu tiên của Growler và nó đã hoàn thành xuất sắc mục tiêu đề ra. Ngoài các biến thể tác chiến khác nhau của F-18, trong nội bộ Hải quân Mỹ còn có một loại F-18 độc nhất vô nhị, được sơn màu xanh lam toàn thân, sinh ra chỉ dành riêng cho các buổi biểu diễn bay. Đó chính là phi đội biểu diễn bay Blue Angels, những thiên thần xanh của Hải quân Mỹ. Hiện tại, nhờ tính cơ động xuất sắc, F-18 đã ngồi vững ở vị trí chủ lực này. Phi đội biểu diễn Blue Angels
trung bình mỗi năm thực hiện ít nhất 60 buổi trình diễn trên khắp nước Mỹ. Các động tác bay nhào lộn với độ khó cao đối với họ chỉ như cườm bữa. Khi bay theo đội hình, khoảng cách giữa các máy bay thậm chí chưa tới 50 cm, gần như là dán sát vào nhau. Điều này đòi hỏi cực kỳ khắt khe về kỹ năng cũng như mức độ ăn ý của các phi công. Do đó, chỉ những phi công thực sự xuất sắc mới có thể được tuyển chọn vào hàng ngũ Blue Angels. Điều kiện cơ bản nhất là họ phải tích lũy được hơn 1.250 giờ bay, đồng thời phải có thể lực cực kỳ sung mãn để thích nghi với các động tác cơ động chịu lực G cao, High G Maneuvers. Đáng chú ý là, trong bom tấn điện ảnh Top Gun Maverick, rất nhiều phân cảnh bay xuyên hẻm núi với độ khó cực cao hay bay bám sát mặt đất, siêu thấp, đều do chính các phi công của Blue Angels đích thân thực hiện. Điều này là minh chứng quá đủ để làm nổi bật kỹ thuật bay điêu luyện của họ. Hiện tại, trong biên chế của phi đội Blue Angels có tổng cộng 11 chiếc F-18. Mặc dù bề ngoài chúng chỉ là máy bay biểu diễn, nhưng một khi chiến trường có yêu cầu, những chiếc máy bay này có thể khôi phục lại trạng thái chiến đấu nhanh nhất trong vòng 72 giờ và nhanh chóng được triển khai lên các tàu sân bay. Nhìn chung, F-18 với tư cách là một chiến đấu cơ đa nhiệm chắc chắn là một mẫu máy bay vô cùng xuất sắc. Ít nhất thì Hải quân Mỹ cũng hoàn toàn hài lòng về nó. Kể từ khi F-14 nghỉ hưu vào năm 2006, toàn bộ chiến đấu cơ của Hải quân Mỹ đều thuộc gia tộc Hornet. Từ Hornet phiên bản thường, Super Hornet cho đến Growler, có thể nói một mình mẫu máy bay F-18 này đã thống trị tuyệt đối trên bong tàu sân bay Mỹ trong suốt gần 20 năm qua. Đây hoàn toàn không phải là một điều dễ dàng. Phải biết rằng, trong thời kỳ chiến tranh Việt Nam, các loại tiêm kích, cường kích, máy bay trinh sát, máy bay tác chiến điện tử trên tàu sân bay Mỹ cộng lại có tới hàng chục loại. Vậy mà chỉ một mình F-18 đã thay thế hoàn hảo cho tất cả, và mặt trận nào nó cũng thể hiện rất tốt. Nó tuyệt đối không phải là kiểu máy bay, cái gì cũng biết nhưng không tinh thông môn nào. Nhạc nào cũng nhảy và nhảy rất giỏi. Đây cũng chính là lý do quan trọng giúp nó có thể phục vụ lâu dài đến vậy. Hiện tại, Hải quân Mỹ đã cho nghỉ hưu toàn bộ các mẫu Hornet phiên bản cơ sở, Legacy Hornet, nhưng Super Hornet và Growler vẫn là lực lượng nòng cốt không thể thay thế. Gần đây, có khá nhiều tin tức về F-18, chỉ trong vòng chưa đầy 10 ngày đã có liên tiếp 2 chiếc rơi xuống biển. Nhưng thực chất, những vụ tai nạn này chẳng liên quan mấy đến bản thân chiếc máy bay. Một chiếc là do tàu sân bay bẻ lái gấp để cơ động lẩn tránh, khiến chiếc F-18 chưa được chằng néo kỹ lưỡng trên bong tàu bị văng thẳng xuống nước. Chiếc còn lại thì do hệ thống cáp hãm đà gặp sự cố, không thể hãm máy bay dừng lại hoàn toàn nên trượt luôn xuống biển. Về vấn đề này, F-18 hẳn sẽ lên tiếng: "Tuy tôi là người rơi xuống biển, nhưng cái nồi này tôi quyết không đội đâu nhé." Vào tháng 3 năm 2024, Hải quân Mỹ đã chốt đơn hàng cuối cùng gồm 17 chiếc F-18. Quá trình sản xuất sẽ kéo dài đến năm 2027. Có thể dự đoán rằng trong 10 mấy năm tới, F-18 sẽ vẫn tiếp tục hoạt động năng nổ trên tuyến đầu chiến trường cho đến khi bị F-35 thay thế hoàn toàn. Ok, trên đây là toàn bộ nội dung của video kỳ này. Nếu các bạn thấy thích thì đừng quên nhấn like, share và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé. Hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.